J-Hero cùng bạn đến thành công. I'll just share this case study of a lady who came to us, a 34-year-old lady, a very young lady, very successful lady. Tôi chia sẻ với các bạn về một câu chuyện thực tế của một ca đã đến chỗ chúng tôi làm việc. Thì đó là một người phụ nữ 34 tuổi, vô cùng thành đạt. She's having a very good job and she's earning a good salary every month. Sự nghiệp tốt, tiền lương hàng tháng cũng rất ổn. But suddenly, everything is fine in her life, everything is good in her life, and suddenly she was diagnosed with a health problem. Mọi thứ vẫn rất ổn cho đến khi cô ấy được chẩn đoán là có một căn bệnh. And her periods were not regular, it was very painful. Cô ấy thì có chứng thống kinh là cô bị đau bụng mỗi hàng tháng khi mà có kinh nguyệt và nó không hề ổn định chút nào. And she went to the doctor, all the tests were done, all investigations were done. Cô ấy đã đến bác sĩ và làm hết tất cả những cái xét nghiệm cần thiết. And she was diagnosed with fibroids in her uterus. Thì cô ấy đã được chẩn đoán là có 4 khối u ở buồng trứng của mình. Fibroid means big cyst. Thì nó là những cái khối nó đã thành hình và nó rất lớn. In her uterus. Ở trong tử cung của cô ấy. And she went to the doctor and the doctor said, you have this problem, you have a big fibroid in uterus and we have to remove your uterus. Thì bác sĩ đã nói với cô ấy rằng là bởi vì 5 khối u ở trong tử cung này nó quá nghiêm trọng, vì thế nên chúng tôi bắt buộc phải cắt tử cung của cô. She was so sad because she's so young, just 35 years old. Cô ấy thì rất là buồn bởi vì cô ấy còn rất trẻ, cô mới có 34 tuổi mà thôi. So she didn't know what to do. Vì thế nên cô ấy thực sự không biết là mình cần phải làm gì. So somebody advised her about the inner child work. Thì có ai đó đã nói với cô ấy về cái lớp học về chữa lành em bé nội tâm, đứa trẻ bên trong. And she came to us and she asked our advice, our guidance. Và cô ấy đã đến chỗ chúng tôi và xin lời khuyên. So we told her, let us see, maybe there is a root cause, there is a reason from your childhood. Thì thầy cô đã nói rằng là hãy để chúng tôi xem, biết đâu chúng tôi lại có thể tìm thấy một cái căn nguyên gốc rễ nào đó ở trong quá khứ từ thời thơ ấu của cô thì sao? If you can find the root cause, if you can heal yourself, that would be wonderful. You don't need to get operated. Nếu như mà thực sự là chúng ta có thể tìm được ra cái nguyên nhân cốt lõi, cái gốc rễ đó, thì có thể cô ấy sẽ được hoàn toàn chữa lành và không cần phải thực hiện phẫu thuật nữa. There is nothing wrong in trying because it's not going to harm you. Thì cái việc mà chúng ta thử nghiệm nó không có gì làm hại đến chúng ta cả. And if it doesn't help, then as a last resort you can go for surgery. Thì bởi vì nó chả gây hại gì cho ai, vì thế nên các bạn có thể thử trước, xong rồi sau đó các bạn có thể đưa đến quyết định là nếu nó không ổn thì tôi có thể đi phẫu thuật cũng được mà. She was very happy with this advice. She said yes, there's nothing wrong in trying. Thế và cô ấy cũng đã nói rằng là tôi cũng nghĩ là tôi nên thử, và cô ấy đồng ý là sẽ thử phương pháp này. So then she came to us and we started guiding her. Và cô ấy đã đến gặp thầy cô và thầy cô đã bắt đầu hướng dẫn cho cô ấy. And she went back to that time when she was inside the mother's womb, my dear friends. Thế và cô ấy đã đi theo dòng thời gian ở trong quy trình và quay trở lại cái thời kỳ khi cô ấy đang còn là một bào thai ở trong bụng mẹ. She is the second child to be born. Cô ấy là đứa con thứ hai trong gia đình. The parents already have one more child. Thì cái người cô ấy là con thứ hai, vì thế nên trước cô ấy có một người chị. And the first child is a girl child. Đúng rồi, cái người ban đầu ấy, cái người con đầu tiên của gia đình là một Now cô the con gái. parents don't want a girl child. Chính vì thế nên là đương nhiên đứa thứ hai bố mẹ chẳng muốn một đứa con gái nữa. They want only a boy child. Và chỉ muốn con trai mà thôi. Because now they don't want to have more children. This second child is the last. Và bởi vì họ chỉ muốn có 2 đứa con và muốn có một đứa con trai và một đứa con gái. So there was so much pressure from the in-laws. The in-laws said you should give birth only to a male child. Thì cả hai bên gia đình đã có một cái sức ép rằng là người mẹ đó cần phải sinh ra một đứa con và đứa con đó phải là con trai. So there was so much pressure on this mother.
Thì người What to mẹ do? Nothing is in my hands. người mẹ thì cảm thấy mình rất là áp lực. Nhưng mà bà có thể làm gì đây? Bởi vì cái quyền quyết định có ở trong tay của bà đâu. But if I don't give birth to a boy, nobody will accept me. Thế nhưng mà nếu như đứa con sinh ra mà không phải là con trai thì rồi chẳng ai trong cái nhà này còn chấp nhận mình nữa. My in-laws will be angry, my husband will be upset. What to do? Bố mẹ chồng của mình thì sẽ cảm thấy rất giận dữ và chồng của mình thì sẽ vô cùng buồn bã. Mình biết làm gì đây? So friends, she was experiencing so much stress, so much pressure, so much of anxiety. Chính vì thế nên người mẹ này đã hết sức áp lực, rất căng thẳng và vô cùng lo lắng. And all that anxiety the mother was experiencing, the child was experiencing inside the womb. Thì bất cứ một cảm xúc nào, sự lo âu nào mà người mẹ đã cảm nhận thấy vào thời kỳ mang thai thì em bé cũng cảm nhận y chang như vậy. Because when we are inside our mother womb, we are one with our mother. Bởi vì khi chúng ta còn ở trong bụng mẹ thì chúng ta là một với mẹ của mình. And scientifically it's proven, whatever the mother feels, the child also carries those feelings. Thì có một cái khoa học bây giờ đã chứng minh được rằng là người mẹ có cảm xúc như thế nào thì người con cũng sẽ trải nghiệm đúng cái cảm xúc như vậy. So the mother is so stressed out, what to do, I don't want a girl child, I want only a boy child. Vì thế nên người mẹ đã vô cùng căng thẳng và đã tự nói với bản thân mình rằng mình không muốn con gái, mình chỉ muốn con trai thôi. This baby inside, this fetus inside is a female. Thế nhưng mà cái bào thai bên trong vốn dĩ đã là một cô bé rồi. Now she has a conflict, what to do? Thế và cái đứa bé này nó bị mâu thuẫn một cách ghê gớm. Bây giờ chính nó cũng chả biết phải làm gì. My mother doesn't want me, nobody wants me. Mẹ chẳng muốn mình và cũng chẳng ai muốn mình cả. But I want to come into this world. Thế nhưng mà mình vẫn muốn được hiện diện trên cuộc đời này. But if I come into this world, my mother will be unhappy. Everyone will be unhappy. Thế nhưng mà chỉ khi mà mình được sinh ra là ngay lập tức mẹ mình sẽ vô cùng bất hạnh và tất cả mọi người đều không ai được hạnh phúc hết. So friends, she carried so much rejection inside the womb itself. Thế nên là từ bên trong bào thai là cô ấy đã phải mang trong mình rất nhiều cái sự chối bỏ. And with that rejection, she's born. Và trong sự chối bỏ đó mà cô ấy đã ra đời. Nobody came to see the child when she was born. Chẳng ai thèm ngó ngàng gì đến đứa trẻ khi nó ra đời hết. And at that moment, this child felt, I will do everything possible so that my parents will not feel that they don't have a boy child. Vì thế nên đứa trẻ nó đã có một cái quyết định rằng là tôi sẽ làm tất cả mọi thứ, tất cả mọi điều để cho bố mẹ tôi không hề có cảm giác rằng họ thiếu đi một đứa con trai. I will do everything what a boy can do. Tôi sẽ làm tất cả mọi thứ mà một thằng con trai có thể làm được. I will prove it to my parents. Và tôi sẽ chứng minh điều này với cha mẹ của tôi. And in that process, she completely rejected her feminine side. Thế và đương nhiên là toàn bộ cái tính nữ của cô ấy cũng đã bị chối bỏ vào khoảnh khắc đó. She has rejected her feminine self. Cái phần liên quan đến tính nữ đã hoàn toàn bị chối bỏ. From that moment onwards, as she started growing up, she started behaving like a boy. Và từ khi cô bé lớn lên cũng như vậy, cô bé đã hành động giống y chang một đứa con trai. She cut her hair like a boy cut. Tóc thì cắt ngắn. She started wearing only jeans. It's not that you should not wear jeans, but here she rejected her feminine self. Và chỉ có mặc đồ con trai thôi, chỉ toàn mặc đồ con trai như là một cái biểu tượng cho cái việc chối bỏ cái tính nữ của mình. She started playing all the sports like a boy, everything like a boy. She started behaving like a boy. Chơi If hết. you just look at her, you just can't make out she's a girl. You will think she's a boy. Thế và khi mà nhìn thấy cô bé đó chắc chắn các bạn cũng sẽ không thể biết được đấy là con trai hay con gái. Chơi thể thao giống con trai, bề ngoài giống y hệt con trai. She started becoming so successful, very good in academics. Number one, everything, very good. Everything is wonderful. Cô ấy đứng đầu trong tất cả các bộ môn cô ấy học vô cùng giỏi và vô cùng thành đạt trong sự nghiệp.
and she got a very good job, very good salary. Everything is good, good, good. Tất cả mọi thứ trong cuộc đời của cô ấy quá hoàn hảo, sự nghiệp tốt, xong rồi tiền bạc tốt, tất cả mọi thứ đều quá tốt. Now suddenly this illness, this fibroid in her uterus wake her up. Thế nhưng mà vào cái khoảnh khắc khi mà cô ấy được chẩn đoán cái căn bệnh này thì nó giống như một sự đánh thức với cô ấy vậy. Then she started thinking, then she started wondering, what is wrong? Everything is right in my life. What is wrong now? Thế thì lúc đó cô ấy mới bắt đầu có một câu hỏi rằng là mọi thứ trong cuộc sống của mình đang tốt đẹp như thế này cơ mà. Thế thì cái điều sai lầm ở đây là cái gì? And in that meditation she could connect to her inner child. Thế và trong cái buổi thiền đó thì cô gái đó đã kết nối lại được với em bé bên trong của mình. And she asked, what is this? Why I had this problem? Và đã hỏi đứa bé bên trong của mình rằng là thế tại sao mà bây giờ mình lại đang có cái căn bệnh này? And her inner child, her uterus told her, you rejected your feminine self. Thì em bé nội tâm và tử cung của cô ấy đã nói với cô ấy rằng là bởi vì chính chị đấy, chị đã chối bỏ tính nữ của chị mà. You have forgotten that you are a girl. Chị đã quên mất cả việc mình là con gái. You have achieved everything, but you have lost your feminine, the essence of you. Chị đã có được tất cả mọi thứ trong cuộc sống nhưng mà chị mất đi cái tinh túy nhất của chị là chị sinh ra vốn là một người nữ. So this problem, this health problem, this fibroid is a reminder to her. It is asking her, look at me. Thế và cái u ở trong tử cung và cái căn bệnh đó, nó là một tiếng nói, nó là một thông điệp, nó là một lời kêu cứu rằng đây này, hãy nhìn vào em đây này, nhìn vào tôi ở bên trong đây này. You have to remember that you are a girl. You have to accept that you are a girl. Then only everything will be fine. Hãy luôn nhớ rằng chị là một người con gái và hãy sống với nó, hãy đón nhận nó và rồi mọi thứ sẽ ổn. So friends, only when she could heal that, only when she could accept her feminine self. Và chỉ khi mà chị có thể chữa lành được cái tổn thương bên trong của mình và có thể chấp nhận được cái bản tính đích thực của mình thì rồi chị sẽ được chữa lành. She embraced her inner child. She embraced her feminine self. Chị ấy đón nhận em bé nội tâm của mình, đón nhận tính nữ của mình. And after 6 months, she went back and she gave us the feedback. All her fibroid completely disappeared. 6 tháng sau thì chị ấy quay trở lại với thầy cô và tất cả những cái u xơ, nhân xơ trong tử cung đã hoàn toàn biến mất. Isn't it amazing? Các bạn có thấy kỳ diệu không ạ? Beautiful. The Hero cùng bạn đến thành công.